Hello, xin chào các bạn đã trở lại với kênh của mình nha. Thì hôm nay mình sẽ chia sẻ cùng với các bạn món chả giò ha. Thì làm chả giò ngày hôm nay mình có đây là 4 thau thịt xay nha các bạn. Nó tương đương với lại 2 kg ha, coi như là gần 2 kg nha các bạn. Và đây là mình có là 4 sắp bánh tráng ha, bánh tráng để cuốn chả giò nè. Một bịch vậy là 25 cái bánh tráng trên đây. Thì mình sẽ làm 4 bịch, tức như là khoảng 100 cuốn chả giò nha. Rồi đồng thời đây là mình có một củ hành tây mình đã sắc nhuyễn nó ra như thế này ha. Rồi đây là 100g nấm mèo khô mà mình đã ngâm rồi và bây giờ nó đã nở ra rồi nè. Rồi mình đã xả nước sạch nè ha, và mình lấy kéo mình cắt cho nó ngắn bớt nha các bạn. Rồi đây thì mình có khoảng hơn ký khoai môn chút xíu ha. Tất nhiên là khoảng 2 thau mấy á, là chắc khoảng 1 ký khoai môn á. Và đây mình có đây là 5 củ cà rốt ha. Rồi đồng thời gia vị đi kèm đó là mình có ở đây là 2 muỗng canh đường, 2 muỗng canh hạt nêm, 1 muỗng cà phê muối, muỗng cà phê tiêu. Đây là 1 muỗng canh dầu hào. Và đây là mình có khoảng 2 muỗng canh hành tím băm nhuyễn nha. Thì bây giờ là mình sẽ đi bào củ cà rốt và mình xắt khoai môn thành từng sợi nhỏ nha các bạn. Rồi thì cà rốt mình sẽ bào thành từng sợi như thế này nha các bạn. Rồi đây là phần củ cà rốt mình vừa bào xong rồi nha các bạn. Thì bây giờ mình xắt khoai môn nha. Củ khoai môn của mình như thế này ha, thì mình sẽ bổ dọc xuống nha. Bổ dọc làm đôi xuống như thế này nè. Bây giờ mình sẽ xắt mỏng lát ra như thế này nha các bạn. Rồi xong rồi mình xắt lại thành từng sợi nha. Mình đừng xắt theo chiều dài như thế này thì cái sợi nó sẽ rất là dài ha. Mình cắt cho nó ngắn một xí ha. Đó, mình cắt sợi ra ha. Rồi bây giờ mình sẽ cho thịt vào trong một cái thau lớn để chuẩn bị mình trộn nhân để mà mình cuốn chả giò nha các bạn. Mình cho tất cả vô thịt hết vô trong đây ha. 4 thau thịt ha, tất nhiên là gần 2 kg nha các bạn. Bạn nào muốn có tôm vào trong cái nhân chả giò của mình á thì mình cho vô đây là 2 thau thịt xay và 2 thau tôm ha. Hôm nay thì mình chỉ làm thịt xay không nha các bạn. Kế tiếp là mình sẽ cho cái phần hành tím băm nhuyễn vô nha các bạn. Rồi hành tây mình cho nấm mèo luôn ha. Rồi cà rốt nha. Rồi kế tiếp là khoai môn luôn ha. Thì nói chung là khoai môn, cà rốt với nấm mèo là mình muốn làm nhiều thì mình để nhiều, mình muốn ít thì mình bớt lại nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ cho cái phần gia vị vào nha các bạn. Mình cho vào đây là 1 muỗng cà phê muối ha, 1 muỗng cà phê tiêu, 2 muỗng canh đường và 2 muỗng canh hạt nêm nha, 1 muỗng canh dầu hào. Rồi bây giờ mình sẽ đeo bao tay vào để mà mình nhồi nó, mình trộn nó lên nha các bạn. 100 cuốn lần nha các bạn, cho nên hơi nhiều, nhồi hơi bị mỏi tay. Rồi bây giờ mình chuẩn bị gói nha. Trước tiên mình chuẩn bị có một cái trứng ha, để mà mình dán lại cái phần sau cùng mà khi mà mình cuốn cái chả giò xong á, mình chấm chút xíu trứng để mình dán cho nó dính lại ha. Mình cho một cái bánh ra một cái dĩa nha các bạn. Rồi mình múc khoảng 1 muỗng dung như thế này nè, mình để vô đây tùy theo cuốn bự nhỏ mà mình muốn ha. Như thế này. Xong mình cuốn vô, bẻ hai bên đầu này vô, cũng đơn giản. Rồi phần sau cùng là mình chấm cái lòng trắng trứng mình dán vô đây ha. Rồi thì đây mình sẽ có một cái cuốn chả giò nha. Rồi mình cuốn tiếp cái khác ha. Cho một cục nhân vào trong này. Cục nhân vừa đủ thôi nha các bạn. Đừng bự quá mà cũng đừng nhỏ quá ha. Rồi mình sẽ roll nó ha. Bẻ hai bên góc này vô nha. Rồi lấy lòng trắng trứng thao ngoài cái phần cuối rồi mình dán nó lại. Đây là cuốn chả giò.
gói cũng lẹ chứ không có lâu nha các bạn. Chấm cái lòng trắng trứng, tha cái phần sau cùng làm cho nó dính lại ha. Rồi nó dính lại rồi, cứ như thế mà mình cuốn cho đến hết nha cả nhà. Nếu mình thấy thiếu thì mình bóc vô thêm xí nữa ha. Và phần sau cùng cuối cùng đây tha trứng lên, tha lòng trắng trứng lên. Rồi. Sau một hồi lâu mình đứng cuốn chả giò thì cuối cùng mình cũng đã cuốn xong 100 cuốn chả giò nha các bạn. Đây là 100 cuốn chả giò mình vừa cuốn xong nha các bạn. Bây giờ mình lấy cái plastic wrap á, mình bọc nó lại cho kín rồi mình để vô tủ đá rồi mình dùng dần nha. Khi chiên thì mình bắt cái chảo dầu lên bếp trước cho nóng ha các bạn. Khi mà chảo dầu đủ độ nóng rồi đó thì mình lấy chả giò trực tiếp từ trong tủ đá ra và mình để từng cái chả giò vô trong cái chảo dầu để mình chiên ha. Chứ mình đừng có xả đá ra trước nha. Mình xả đá ra trước á, cái cuốn chả giò của mình nó ướt á, thì nó sẽ nổ dữ lắm ha. Còn mà nếu các bạn làm cách như mình á, mình lấy từ trong tủ đá ra mình để vào mình chiên liền á thì nó sẽ ít văng hơn ha. Với lại cái độ giòn của cuốn chả giò của mình á, nó giữ được rất là lâu nha. Mình chiên mà từ 12 giờ trưa tới 7-8 giờ tối mà cái cuốn chả giò mình vẫn còn giòn ha. Rồi sau khi mình để những cuốn chả giò vào trong dầu chiên rồi đó, phần còn lại mình phải bỏ trở lại vô tủ đá liền nha các bạn. Rồi khi nào mình chiên nữa thì mình lấy ra nữa ha. Giờ mình sẽ dùng cái plastic wrap ha, cái màng bọc thực phẩm ha, để mình wrap nó lại nha các bạn. Rồi đây chả giò mình đã wrap xong hết rồi nha các bạn. Bây giờ mình để vô tủ đá nha. Khi nào mà mình dùng thì mình cứ lấy ra rồi mình để vô mình chiên thôi ha. Rất là tiện lợi nha các bạn. Rồi thì lễ cũng sắp tới rồi, thì sau cái video này thì nếu các bạn muốn đãi cho gia đình mình có cái món chả giò này trong cái ngày lễ đó, thì bây giờ mình có thể cuốn để sẵn được trong tủ đá rồi nha các bạn. Mình chúc các bạn thành công trong món chả giò này nha. Nếu các bạn thấy thích cái recipe này của mình á, thì thumbs up ha, like, share and subscribe để có thêm nhiều video mới ra nữa nha. Thank you for watching. Bye bye.